Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm tiếp cái món bánh bao nhân thịt. Và với cái cách làm này bánh hoàn toàn là thành công ngay lần đầu luôn và trắng tinh luôn. Thì mời các bạn đăng ký kênh để luôn theo dõi những video mới nhất từ mình nha. Mình dùng đây là bột mì Hoa Ngọc Lan, một gói này là 500g. Tiếp theo là mình dùng 100g đường cát, 300ml sữa tươi, có đường hoặc không đường đều được, một cái trứng gà, chút nữa mình lấy lòng trắng, một lát chanh, 2 muỗng cà phê men nở khô, men ngọt á. Đây mình dùng cái hiệu này nè, các bạn mua trong những tiệm tạp hóa lớn. Chút xíu muối, 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi trước hết á, thì mình cho hết đường vô trong sữa nè, mình khuấy đường cho nó tan trước. Thì chút nữa mình cho vô bột á, nó nhanh tan và nó dễ nhồi nữa. Đây men thì mình sẽ lường 2 muỗng cà phê lưng vậy nè, mỗi một muỗng là 3g. Các bạn đừng có lường đầy quá nha. Cho hết vô rồi mình khuấy sơ, cho men nó hòa chung với nước sữa. Rồi mình sẽ đập cái trứng gà, mình lấy cái lòng trắng thôi để tạo thêm cái độ xốp cho bột. Các bạn cũng có thể bỏ qua, khuấy cho nó tan, cho nó bong lên á. Rồi cho hết 500g bột vô trong cái thau nè, cho muối vô, khuấy sơ nè, trộn cho muối nó tan sơ, nó đều á các bạn. Rồi mình khoét một lỗ ở giữa, cho vô đây vài giọt nước cốt chanh để cho cái bánh của mình nó trắng. Rồi cho hết cái lòng trắng trứng vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều ha. Trộn trứng với bột trước, trộn cho nó đều sơ. Rồi mình sẽ lấy cái phần nước sữa và đường mình cho vô. Đây, cái nước men này các bạn để một chút là nó nổi lên trên mặt à, là men nó còn hoạt động nha. Rồi mình đổ vô hết luôn. Vừa cho vô thì các bạn vừa trộn cho bột nó ngấm đều. Với cái lượng nước vậy á, là cái bánh của mình nó vừa luôn á, nó mềm và nó có cái độ xốp, không có quá nhão cũng không bị khô. Rồi các bạn trộn từ từ cho nó đều bột với nước men lại với nhau. Mình trộn vậy nè, chứ các bạn đừng có dùng tay trước ha, mình cho tay vô mình nhồi là nó bị dính tay á. Mình trộn sao cho nó phủ đều cái nước hết vậy là được nè. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình sẽ nhồi, có dầu ăn vô á, cái bột của mình nó sẽ có cái độ mềm và mịn á, dễ nhồi lắm. Mình nhồi cho nó đều lại. Trong lúc nhồi thì các bạn quay tròn và mình gập bột. Thì nhồi vậy đó để cho cái mặt ngoài nó láng mịn. Rồi mình nhồi sơ vậy là được rồi nè. Bây giờ mình sẽ đậy lại và mình để ở đây cho bột nó mịn trước. Mình sẽ để khoảng 10 phút rồi mình quay trở lại. Sau 10 phút thì bây giờ mình bắt đầu mình nhồi bột nha các bạn. Mình để vậy là để cho cái bột của mình nó nở ra, nó mịn á, mình dễ nhồi hơn. Để chút xíu là mình thấy bắt đầu cái bột nó mịn này nè, nó không còn dính tay nữa. Cho ra cái mặt phẳng, các bạn vệ sinh cho sạch ha. Rồi mình thấm chút xíu dầu vô cái tay để mình làm cho cục bột nó được mịn á, và nhồi. Các bạn nhồi vừa kéo bột ra vậy nè, để cho cái phần da nó láng mịn. Và mình nhồi khoảng 5 phút. Sau khi mà mình nhồi đủ 5 phút rồi, bây giờ mình sẽ cho bột vô trong cái thau trở lại. Và lần này mình sẽ ủ nha. Mình sẽ ủ từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng đồng hồ, tùy theo nhiệt độ, và đến khi bột nó nở gấp đôi. Tiếp theo thì mình chuẩn bị 300g thịt nạc mình xay, một ít nấm mèo, khoảng 10g nấm mèo khô, ngâm nước cho nó nở, một cái củ sắn nhỏ nhỏ, đừng có lớn quá là nó bị dư á, vài cọng hành lá và một ít rau cần tây, chút xíu củ cà rốt cho nó có màu đẹp.
nửa cái củ hành tây. Rồi mình sẽ cắt cái gốc hành nè, các bạn đập dập, mình băm nhỏ nhỏ, mình cho vô thịt mình ốp. Mình sẽ ốp cái phần thịt trước. 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, và đây là nước ốp rượu mai Quế Lộ. Mình sẽ cho vô đây nửa muỗng canh tiêu xay. Rồi trộn đều các cái gia vị lại cho thịt nó ngấm trước. Mình ốp cái phần thịt vậy nè thì thịt nó thơm ngon. Để thịt một bên thì mình đi cắt cái củ hành tây ra nhỏ nhỏ. Các bạn cắt cho nó nhuyễn nhuyễn á thì vô cái nhân nó mới ngon. Rồi mình cho qua một bên luôn. Nấm mèo mình cũng sẽ cắt nhỏ nhỏ luôn, cắt nhuyễn nhuyễn ra giống như hạt lựu. Hành lá và cần tây cắt nhỏ luôn. Rồi cái củ sắn thì mình sẽ bào sợi, mình dùng cái cây dao bào sợi vậy nè, bào cho nó nhanh á. Nếu các bạn không thích bào á, thì mình bằm hạt lựu cũng được luôn. Xong hết thì mình cho 2 muỗng canh dầu phi thơm, nửa cái củ hành tây cho nó thơm lên, rồi mình sẽ cho hết cái phần thịt vô. Cái phần nhân này á, là mình dùng cái thịt nó ít đó các bạn, rau củ nó hơi nhiều á. Nếu các bạn không thích ăn rau củ nhiều thì mình bớt cái phần củ sắn lại và mình tăng thêm thịt. Cho củ sắn và cà rốt vô. Đối với bánh bao thì không có cà rốt, nhưng mà mình cho vô cho nó đẹp á. Nếu các bạn không thích ăn thì bỏ qua ha. Xào cho nó thơm. Rồi lúc này cái củ nó cũng săn lại nè. Bây giờ mình sẽ cho hết nấm mèo vô và mình xào sơ nữa. Cái nhân này các bạn xào chủ yếu là cho thịt nó chín á, nên củ sắn thì không cần chín ha, mình còn hấp nữa. Cho hành vô là mình tắt bếp. Sau khi nhân của mình nó nguội rồi thì bây giờ mình đi vo nhân. Trong khi chờ bột á, mình vo nhân luôn, mình bóp mỗi một cục nhân vậy khoảng chừng 2 muỗng canh nhân là vừa luôn. Cái nhân này cũng lớn á. Đây cái thau bột này các bạn, mình thấy nó nở lên gấp đôi vậy nè, thì mình ủ 1 tiếng đồng hồ á, cái bề mặt nó láng mịn luôn. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra. Bột nó nở đều là khi mình kéo lên nó có cái sợi sợi vậy nè. Rồi mình cũng vệ sinh cái mặt phẳng cho sạch, cho bột ra. Mình sẽ nhồi gập nó lại để cho bong bóng nó bể bớt. Rồi các bạn cũng nhồi đều. Mình nhồi cho cái bong bóng bọt nó bể đi thì cái bột nó mới mịn nha. Mình nhồi sơ lại khoảng chừng 5 phút nữa. Đưa cái bề láng lên trên thì bây giờ mình sẽ chia bột. Các bạn muốn thích ăn bánh lớn hay nhỏ thì tùy ha. Ở đây thì mình chia ra 10 cái bánh đối với 500g bột. Phủ bột áo rồi mình để qua một bên. Và các bạn nhớ ha, cái phủ bột áo ít thôi. Rồi mình lấy một cái cục bột nè, mình gập nó lại. Mình gập vậy là để cho bột của mình nó được mịn đó các bạn, khi mà mình cán ra nó không có bị co lại nha. Làm xong thì mình cũng để qua một bên, lấy cái cục bột tiếp theo và mình làm cho hết cái phần bột, 10 cái cục bột làm y chang vậy luôn. Mình gập lại vậy đó. Làm xong hết thì cái cục bột nào mà hồi nãy mình làm đầu tiên á, thì mình lấy nó để mình cán nha, đè nó dẹp xuống. Rồi mình sẽ cán mỏng ra. Đó, mình làm kỹ thì cái bột mình cán ra nó không có bị co. Có nhiều bạn hỏi mình tại sao cán ra nó bị co đó, là mình nhồi chưa tới. Và các bạn cán những cái mép cho nó mỏng ra thì cái bánh bao mình gói lên nó mới đều bột. Xong rồi mình sẽ lấy một cục nhân mình để lên chính giữa. Và chính giữa các bạn là nó không có được cán mỏng nha, nó phải có cái nhô lên chút xíu. Túm những cái mép thành những cái xíp ly vậy nè, túm đều hết luôn.
Đó, mình gói theo cái cách này là dễ lắm, đơn giản nữa. Rồi cuối cùng mình sẽ túm cái mép sát vô. Rồi, vậy là mình đã làm xong một cái bánh bao. Các bạn lót miếng giấy nến ở dưới để chống dính. Nếu không có thì mình dùng cái miếng giấy A4 á, mình cắt ra cũng được nha. Để thẳng vô trong cái dĩa hấp luôn. Rồi mình làm xong hết thì mình chấm lên đây một chút xíu màu đỏ thực phẩm. Sau khi mà mình làm xong hết thì mình cho lên hấp luôn. Cái bánh nào mà các bạn gói trước á, thì mình hấp trước ha. Cho lên, các bạn nhớ phủ khăn. Sau khi mình gói xong thì mình hấp khoảng 12 phút với lửa vừa. Đúng 12 phút mình tắt bếp luôn. Và mình sẽ mở nắp ra từ từ. Cái phần này là cho cái bánh của mình nó không có bị xẹp nha. Mở ra từ từ vậy nè. Wow, cái bánh các bạn nhìn thấy ngon ha. Trắng tươi luôn và nở đều. Ngon lắm luôn. Và bây giờ các bạn lấy ra và mình hấp tiếp tục nha. Mình đã hấp xong hết 10 cái bánh nè các bạn. Đây là cái bánh nè. Các bạn thấy nó nứt vậy ha. Là do cái khúc đầu mà mình gấp cái mép không sát, nó sẽ nứt chứ không có gì hết nha. Mình sẽ túm cho nó sát thì nó không nứt. Đây cái bánh nở bung nè. Mềm xốp. Bánh nào cũng mềm luôn. Bánh bao này á, làm không có khó. Các bạn chỉ cần lưu ý một số điểm, đó chính là cái cách nhồi bột và cách hấp bánh. Bánh mềm ngon và trắng tươi luôn nha. Chọn cái loại bột mà nó trắng thì cái bánh nó mới trắng. Mình sẽ bẻ ra cho các bạn cùng xem. Đây cái bột bánh bên trong nè, mềm xốp nè và nở đều ha. Không có bị chai. Bánh rất là ngon luôn. Cái độ ngọt cũng vừa, cái nhân cũng ngon. Và theo cái công thức này thì các bạn làm thành công ngay lần đầu luôn thực hiện. Và các bạn nhớ những lưu ý mà mình để trong video đó. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi những video của mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nha.